Hôm nay test máy sái dư bì 2 mm, máy cắt dư bì làm chả dầu bì nhá. Đây, máy bên em thiết kế có át này, có máng này. Làm việc rất là tiện lợi, sạch sẽ. Máy này cái máng này có thể tháo ra được nhá. Bên này có hai con ốc vít này, mình tháo ra được, vệ sinh rất là dễ. Dư bì ra rất là đều nha, nhìn nó ngoài nhưng mà co tí là hai con vít đấy. Bì ra đúc rất là đều nha. Rất là đều luôn. Nguyên bì còn nguyên bì vẫn cắt được nhé. Nó vậy thôi, mình co thế là nó ra. Chính sách có nhu cầu về các loại máy sái bì nhé. Sái bì làm bì cái liên hệ trên Facebook của chúng tôi.